Tần Thủy Hoàng, vị hoàng đế đầu tiên của Trung Hoa. Tần Thủy Hoàng, sinh năm 259 trước công nguyên, mất năm 210 trước công nguyên, là vị hoàng đế đầu tiên của Trung Hoa thống nhất, người sáng lập nhà Tần và cũng là nhân vật nổi bật nhất trong lịch sử cổ đại Trung Quốc. Ông nổi tiếng với những cải cách táo bạo, sự tàn bạo trong cai trị và những công trình vĩ đại như Vạn Lý Trường Thành và Lăng Mộ cùng đội quân đất Nung. Xuất thân và con đường lên ngôi. Ông là người đầu tiên thống nhất Trung Hoa, đặt nền móng cho một đế chế huy hoàng, nhưng cũng để lại dấu ấn của một bạo chúa với những chính sách hà khắc. Cuộc đời của ông là một thiên anh hùng ca đầy bi tráng, nơi vinh quang và bi kịch đan xen, nơi công lao vĩ đại cũng không che lấp được những sai lầm chí mạng. Từ đứa trẻ lưu lạc đến bậc đế vương. Sinh ra trong thời kỳ loạn lạc, Doanh Chính sau này là Tần Thủy Hoàng không có một tuổi thơ êm đềm. Cha ông, Tần Trang Tương Vương, khi ấy chỉ là một con tin ở nước Triệu. Doanh Chính lớn lên giữa sự thù địch và âm mưu chính trị, nhưng chính hoàn cảnh ấy đã hun đúc cho ông một ý chí sắt đá, một tham vọng không gì có thể lay chuyển. Khi mới 13 tuổi, ông lên ngôi vua nước Tần. Đó là một đế quốc mạnh mẽ nhưng chưa đủ để nuốt trọn Trung Hoa. Những năm đầu trị vì, quyền hành chủ yếu nằm trong tay thừa tướng Lã Bất Vi, một kẻ đầy toan tính. Nhưng rồi, khi đủ trưởng thành, đến năm 238 trước công nguyên, khi 22 tuổi, ông tự mình nắm quyền cai trị và loại bỏ ảnh hưởng của Lã Bất Vi. Doanh Chính nhanh chóng loại bỏ những kẻ cản đường mình, từng bước khẳng định quyền lực tuyệt đối. Thống nhất Trung Hoa, 230-221 trước công nguyên. Trước thời Tần Thủy Hoàng, Trung Hoa chìm trong chiến tranh liên miên giữa 7 nước lớn: Tần, Sở, Tề, Yên, Hàn, Triệu, Ngụy. Những cuộc chiến tranh liên miên không chỉ khiến dân chúng lầm than mà còn cản trở sự phát triển của một quốc gia thống nhất. Tần Doanh Chính tức Tần Thủy Hoàng với tầm nhìn vĩ đại đã quyết tâm chấm dứt tình trạng này. Dưới sự lãnh đạo của ông, nước Tần đã tích lũy sức mạnh quân sự vượt trội. Nhờ những cải cách của Thương Ưởng từ trước, Tần sở hữu một hệ thống hành chính và quân đội tinh nhuệ hơn bất kỳ quốc gia nào khác. Với nền tảng đó, Doanh Chính bắt đầu kế hoạch thống nhất thiên hạ. Những cuộc chinh phạt đẫm máu. 1. Diệt Hàn, 230 trước công nguyên, khởi đầu của giấc mộng. Hàn là nước yếu nhất trong 7 nước, trở thành mục tiêu đầu tiên của Tần. Năm 230 trước công nguyên, quân Tần do tướng nội nổi tiếng Vương Tiễn dẫn đầu tiến vào kinh đô Hàn. Vua Hàn nhanh chóng đầu hàng, nước Hàn diệt vong, đánh dấu bước đầu tiên trong giấc mộng nhất thống Trung Hoa của Tần Thủy Hoàng. 2. Tiêu diệt Triệu, 228 trước công nguyên, một chiến thắng xương máu. Sau khi tiêu diệt Hàn, Tần chuyển mục tiêu sang Triệu, một quốc gia hùng mạnh với những chiến binh thiện chiến. Tuy nhiên, Triệu vừa trải qua cuộc chiến hao tổn với nước Yên, sức lực suy kiệt. Tướng Tần là Vương Tiễn cùng Lý Mục đã có những cuộc đối đầu gay gắt. Sau nhiều trận chiến căng thẳng, quân Tần đã phá được đại quân Triệu, kinh đô Hàm Đan thất thủ. Vua Triệu bị bắt, nước Triệu chính thức bị xóa sổ. 3. Hạ gục Ngụy, 225 trước công nguyên, chiến thuật khéo léo. Sau khi đánh bại Triệu, Tần tiếp tục đánh Ngụy. Quân Tần do Vương Tiễn chỉ huy, công thành Đại Lương, kinh đô nước Ngụy. Với chiến thuật khéo léo, Tần đã dùng nước sông Hoàng Hà làm vũ khí, phá hủy tường thành và khiến quân Ngụy không thể cầm cự. Kết quả, Ngụy vong quốc. 4. Sở, cuộc kháng cự mạnh mẽ nhưng vô ích, 223 trước công nguyên. Sở là nước rộng lớn và có quân đội mạnh. Khi Tần tiến công, quân Sở đã có những trận phản kháng mãnh liệt. Tuy nhiên, với sự chỉ huy tài tình của Vương Tiễn và Mông Điềm, quân Tần đã tiêu diệt lực lượng chủ chốt của Sở, bắt sống vua Sở. Năm 223 trước công nguyên, nước Sở bị diệt. 5. Hạ gục Yên, 222 trước công nguyên, kế hoạch chạy trốn bất thành. Yên là nước nhỏ nhưng vẫn muốn kháng cự. Thái tử Đan của Yên từng sai thích khách Kinh Kha ám sát Tần Thủy Hoàng nhưng thất bại. Điều này càng khiến Tần quyết tâm tiêu diệt Yên. Năm 222 trước công nguyên, quân Tần đánh vào kinh đô Yên, vua Yên bỏ chạy nhưng cuối cùng bị bắt. Yên bị thôn tính. 6. Tề, cái kết của thời kỳ chiến quốc, 221 trước công nguyên. Tề là nước cuối cùng còn tồn tại, nhưng vua Tề lại quyết định đầu hàng mà không kháng cự. Năm 221 trước công nguyên, Tần chính thức thống nhất Trung Hoa, chấm dứt thời kỳ chiến quốc kéo dài hơn 500 năm. Sau khi tiêu diệt tất cả các đối thủ, ông chính thức xưng hoàng đế, lấy hiệu là Tần Thủy Hoàng, lập ra nhà Tần, triều đại phong kiến đầu tiên thống nhất Trung Quốc. Những cải cách lớn dưới triều đại Tần Thủy Hoàng không chỉ nổi danh bởi những cuộc chinh phạt vĩ đại mà còn được biết đến với hàng loạt cải cách có ảnh hưởng sâu sắc đến lịch sử Trung Quốc. Triều đại của ông tuy ngắn ngủi nhưng đã đặt nền móng cho một đế chế hùng mạnh, với những cải cách thay đổi toàn diện xã hội, kinh tế, văn hóa và chính trị. Những chính sách của ông, dù bị chỉ trích bởi sự hà khắc, nhưng không thể phủ nhận rằng chúng đã góp phần hình thành một Trung Hoa thống nhất, bền vững trong hàng nghìn năm sau. 1. Thống nhất chữ viết, nền tảng văn hóa. Trước thời Tần, mỗi nước chư hầu sử dụng hệ thống chữ viết riêng biệt, khiến cho việc giao tiếp,
hành chính và truyền bá tri thức gặp nhiều khó khăn. Nhận thấy sự bất cập này, Tần Thủy Hoàng đã ra lệnh thống nhất chữ viết dựa trên nền tảng chữ tiểu triện do Lý Tư cải tiến. Chữ viết mới giúp đơn giản hóa hệ thống ngôn ngữ và trở thành tiêu chuẩn chung cho cả đế chế. Chính nhờ cải cách này mà văn hóa Trung Hoa có thể bảo tồn và phát triển mạnh mẽ qua nhiều triều đại. 2. Thống nhất tiền tệ định hình kinh tế. Một trong những trở ngại lớn nhất đối với sự phát triển kinh tế thời bấy giờ là sự đa dạng của tiền tệ. Mỗi nước chư hầu có đơn vị tiền riêng, gây khó khăn trong thương mại và thu thuế. Tần Thủy Hoàng đã bãi bỏ các loại tiền tệ cũ, thay thế bằng đồng tiền tròn có lỗ vuông ở giữa, một thiết kế mang ý nghĩa triết lý về trời và đất. Đây không chỉ là sự đổi mới về kinh tế mà còn giúp nhà Tần kiểm soát chặt chẽ nguồn tài chính của quốc gia. 3. Thống nhất hệ đo lường chuẩn hóa giao dịch. Ngoài chữ viết và tiền tệ, hệ thống đo lường cũng được Tần Thủy Hoàng cải cách triệt để. Trước đó, mỗi vùng có quy chuẩn đo lường khác nhau, gây ra sự hỗn loạn trong thương mại và thuế má. Ông đã quy định một hệ thống đo lường thống nhất, từ độ dài, dung tích cho đến khối lượng, giúp việc giao thương, sản xuất và xây dựng trở nên chính xác và công bằng hơn. Cải cách này có ảnh hưởng lâu dài, tạo tiền đề cho sự phát triển kinh tế và hành chính trong suốt lịch sử Trung Quốc. 4. Xây dựng Vạn Lý Trường Thành, biểu tượng sức mạnh. Một trong những công trình vĩ đại nhất của Tần Thủy Hoàng chính là Vạn Lý Trường Thành. Trước khi thống nhất Trung Hoa, các nước chư hầu đã xây dựng nhiều tường thành riêng để phòng thủ. Sau khi lên ngôi, Tần Thủy Hoàng đã ra lệnh nối liền các bức tường này và mở rộng thành một hệ thống phòng thủ vững chắc chống lại các bộ tộc du mục phương Bắc. Hàng trăm nghìn nhân công đã lao động trong điều kiện khắc nghiệt để xây dựng nên công trình vĩ đại này, và nhiều người đã bỏ mạng trong quá trình thi công. Dù vậy, Vạn Lý Trường Thành vẫn trở thành một biểu tượng bất diệt của quyền lực và sự kiên cường của triều đại Tần. 5. Cải cách hành chính, củng cố quyền lực. Trước thời Tần, Trung Hoa bị chia cắt thành nhiều nước chư hầu với hệ thống cai trị khác nhau. Tần Thủy Hoàng đã xóa bỏ chế độ phong kiến cũ, thay thế bằng một hệ thống hành chính tập quyền, chia đất nước thành 36 quận, mỗi quận do quan lại do triều đình bổ nhiệm trực tiếp cai trị. Điều này giúp hoàng đế kiểm soát chặt chẽ hơn các vùng lãnh thổ, tránh tình trạng cắt cứ địa phương và phản loạn. Ngoài ra, ông còn lập ra hệ thống giám sát nghiêm ngặt, với mạng lưới gián điệp và quan lại trung thành để bảo đảm rằng không ai có thể thách thức quyền lực của hoàng đế. Cách quản lý này đặt nền móng cho chế độ quân chủ tập quyền kéo dài suốt nhiều triều đại sau này. 6. Đàn áp trí thức, kiểm soát tư tưởng. Bên cạnh những cải cách mang tính đột phá, Tần Thủy Hoàng cũng nổi tiếng với chính sách kiểm soát tư tưởng một cách khắc nghiệt. Ông cho rằng nho giáo và các tư tưởng truyền thống có thể làm lung lay quyền lực của mình, nên đã ra lệnh đốt sách và chôn sống nho sĩ để loại bỏ những luồng tư tưởng đối lập. Sự kiện này gây ra nhiều tranh cãi trong lịch sử, nhưng không thể phủ nhận rằng nó giúp ông củng cố được quyền lực tuyệt đối. 7. Xây lăng mộ Tần Thủy Hoàng, giấc mộng trường sinh. Không chỉ quan tâm đến việc cai trị khi còn sống, Tần Thủy Hoàng còn dành phần lớn cuộc đời để chuẩn bị cho thế giới bên kia. Ông cho xây dựng lăng mộ khổng lồ với đội quân đất Nung gồm hàng nghìn tượng binh lính, ngựa và vũ khí, mô phỏng cả một triều đình thu nhỏ dưới lòng đất. Công trình này không chỉ phản ánh tham vọng bất tử của ông mà còn là một kiệt tác nghệ thuật và kiến trúc vĩ đại của nhân loại. Dưới triều đại Tần Thủy Hoàng, Trung Hoa đã trải qua những cải cách mang tính bước ngoặt, tạo ra một đế chế hùng mạnh và thống nhất. Mặc dù những chính sách hà khắc và cứng rắn của ông bị nhiều thế hệ chỉ trích, nhưng không thể phủ nhận rằng những di sản mà ông để lại đã ảnh hưởng sâu sắc đến lịch sử Trung Quốc. Tần Thủy Hoàng, một bậc đế vương đầy tham vọng, một nhà cải cách vĩ đại nhưng cũng là một người cai trị đầy tranh cãi, mãi mãi được nhắc đến như một trong những nhân vật quan trọng nhất trong lịch sử nhân loại. Cái chết và sự sụp đổ của nhà Tần. Giấc mơ bất tử và cái chết của Tần Thủy Hoàng. Dù nắm trọn quyền lực, nhưng Tần Thủy Hoàng không thể chống lại được sự thật vô thường của sinh tử. Nỗi ám ảnh về cái chết bám giết ông, khiến hoàng đế trở nên mê muội vào những đồn thuốc trường sinh bất lão. Đoàn người được sai đi tìm thuốc bất tử đều lần lọt biến mất và không bao giờ trở về. Trong chuyến tuần du lần thứ 5, khi đến Sa Khâu, nay thuộc Giang Tô, Tần Thủy Hoàng đột ngột phát bệnh nặng. Truyền thuyết nói rằng ông đã uống những viên đan chế từ thủy ngân, một thứ bê này được tin rằng sẽ giúp trường sinh bất lão, nhưng thực chất chính là độc dược. Nhưng không ai dám tuyên bố tin hoàng đế qua đời. Sợ xảy ra biến loạn, bọn cẫn hoàng đế giả mạo chữ viết của ông để ra lệnh cho quân thần. Họt cả máu quốc giả trở nên hoang mang, khiến cái chết của Tần Thủy Hoàng và việc kế vị trở thành một vở kịch đắm nước mắt. Sự sụp đổ của nhà Tần. Cái chết của Tần Thủy Hoàng là mốc khởi đầu cho sự sụp đổ nhanh chóng của nhà Tần. Tần Nhị, con trai ông, bị quân thần thao túng, bị lợi dụng và giết chết. Những lãnh chúa địa phương lần lọt nổi dậy. Cuối cùng, năm 206 trước công nguyên, nhà Tần sụp đổ hoàn toàn, như chính lời nguyền mà bao nhiêu nạn nhân của sự hà khắc và tàn bạo dưới triều đại này từng thầm nguyền. Cái chết của Tần Thủy Hoàng không chỉ đánh dấu sự kết thúc của một vị hoàng đế huy hoàng mà còn mở ra một chương mới trong lịch sử Trung Hoa.
nơi các triều đại sau này rút ra bài học về việc trị quốc và cai trị nhân dân. Tần Thủy Hoàng, vị hoàng đế đầu tiên của Trung Hoa thống nhất, không chỉ là một bậc đế vương kiệt xuất trong lịch sử mà còn là người để lại một di sản vô cùng to lớn, ảnh hưởng sâu sắc đến hàng nghìn năm sau. Những cải cách, công trình và chính sách của ông đã đặt nền móng cho một Trung Hoa thống nhất và tạo ra một dấu ấn vĩnh cửu trong lịch sử nhân loại. Di sản vật chất mà Tần Thủy Hoàng để lại không chỉ là một đất nước thống nhất, mà còn là những công trình vĩ đại khiến hậu thế ngưỡng mộ. Vạn Lý Trường Thành, biểu tượng của sự kiên cường và quyền lực, được ông cho xây dựng để bảo vệ đất nước khỏi sự xâm lược của các bộ tộc phương Bắc. Lăng mộ Tần Thủy Hoàng với đội quân đất Nung cũng là một trong những kỳ quan vĩ đại nhất của nhân loại, thể hiện tham vọng và tầm nhìn xa của vị hoàng đế này. Tuy nhiên, di sản của Tần Thủy Hoàng không chỉ toàn vinh quang. Ông nổi tiếng với chính sách cai trị hà khắc, thi hành luật pháp nghiêm khắc, đàn áp trí thức và kiểm soát tư tưởng một cách tàn bạo. Sự kiện đốt sách, chôn học trò đã khiến hậu thế lên án ông là một bạo chúa, nhưng đồng thời cũng củng cố quyền lực tuyệt đối của ông trong thời gian trị vì. Dù triều đại Tần chỉ tồn tại trong một thời gian ngắn, nhưng những di sản của Tần Thủy Hoàng vẫn sống mãi trong lịch sử Trung Hoa. Ông đặt nền móng cho hệ thống cai trị tập quyền mà các triều đại sau tiếp tục phát triển. Những cải cách của ông trở thành khuôn mẫu cho một Trung Hoa hùng mạnh, và hình ảnh của ông vẫn luôn là biểu tượng của quyền lực, tham vọng và sự vĩ đại. Tần Thủy Hoàng, một vị hoàng đế với những thành tựu vĩ đại nhưng cũng đầy tranh cãi, một con người có tầm nhìn xa nhưng cũng không ngại dùng đến sự tàn nhẫn để đạt được mục đích. Dù yêu hay ghét, ông vẫn mãi là một trong những nhân vật vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại.